Xin chào bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn về cái trục máy khoan Bosch GSB-1300. Và đây là ngoài của chúng ta, ở trên đây sẽ có cái tem thông số của nó. Trên đây sẽ có thương hiệu của Bosch, mã của nó là 1619PH1858, sẽ có màu vạch và nó được sản xuất tại Trung Quốc và bên Chuyên. Bây giờ mình sẽ mở cái hộp lại cho bạn xem. Vốn dày rất là nhiều. Giấy như thế này sẽ giúp cái trục của chúng ta không bị va đập nè khi mà tiến xa, và hút ẩm được tốt cho cái trục của chúng ta, tránh rỉ sét. Nhưng mà những cái phần kim loại của con Bosch nó làm để chế tạo ra những cái trục và những linh kiện khác là bằng kim loại chống rỉ sét. Và đặc biệt là những cái thằng Bosch như thằng HITACHI cũng vậy, thì những bánh răng rất là to. Cái răng to gọi là bánh răng chữ U á, khi mà chúng ta sử dụng cái răng này nó sẽ mòn thành bánh răng chữ V và lúc đó mới mòn hết. Thì còn những cái dòng Trung Quốc hoặc là những dòng kém chất lượng á, thì đây là bánh răng chữ V luôn rồi, thì còn sử dụng một thời gian thì mòn nó nhanh, không sử dụng được nữa. Nhưng đối với cái dòng của Bosch hoặc HITACHI nó từ chữ U thành chữ V và mòn hết, thì chúng ta cái thời gian sử dụng cái trục của bánh răng của nó rất là lâu. Và đi theo nó sẽ có hai bạc đạn. Thì mình thích bạc đạn này là bạc đạn, đây là bạc đạn ở phần nội giữa là cao su. Khi mà nó hoạt động nhiều á thì cái phần này nó sẽ không tạo ra nhiệt nhiều, tại vì là cao su thì không tạo nhiệt đó, và nó giúp cái máy chúng ta chạy rất là êm đó, nó rất đầm. Và xem cái trục, nguyên trục nó được bằng kim loại nguyên khối tiện ra nên nó rất là chắc chắn. Trên phần này bạn nhìn bánh răng này rất là dài, rất chắc chắn, rất là đều. Thì mình đã vừa giới thiệu với các bạn về cái trục của máy khoan Bosch GSB-1300. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu bạn thích mình thì subscribe, like kênh của mình để có thể nhận liên tục những video của mình. Cảm ơn các bạn, xin chào các bạn.